Ah, oh, that's hot. That's hot. Ok, chào các bạn. Thì cái này mình sẽ làm một cái series hướng dẫn làm nhạc từ A đến Z, phần 2. Thì cái series này thì mình sẽ dùng bài Love Sick Girls của Blackpink để hướng dẫn. Ok, thì bài này là cái genre là house, thì tempo là 128. Bài này chia làm nó có 3 đoạn điệp khúc chorus này. 1, 2, 3 này. Rồi có 2 verse, 1, 2. Rồi ở giữa verse với lại điệp khúc là break lại build up. Break 1, break 2, build up 2 nè. Rồi ở giữa ở trước khi điệp khúc 3 thì nó có đoạn break 3 gọi là bridge. Thì trước tiên trước khi vô thì mình muốn nói đến cách mình làm sidechain. No, God! Thì nhạc house thì sidechain đơn giản thôi, thì nó theo nhịp thì đùng đùng đùng. Thì cái cho những bạn chưa biết thì cái sidechain này rất là quan trọng khi làm nhạc. Thì cái sidechain giúp cho khi mà tiếng kick nó vô á, thì mấy cái tiếng mà mình sidechain á nó sẽ chìm xuống, nó sẽ lên, rồi khi sau nó lên lại giống gì. Cái đoạn intro này thì nó không có kick, cái đó là lý do tại sao mình xài cái trick gọi là sidechain ghost kick. Mình dùng một cái tiếng mà mình sidechain chứ không phải là tiếng kick. Các bạn cũng có thể xài kick, nhưng mà mình xài cái gọi là JXOSC nè. Cái này là có sẵn của FL nè. Thì cái này các bạn muốn copy cái setting thì các bạn dừng video lại rồi set copy. Thì copy xong thì các bạn vô đây save lại reset as nè. Thì các bạn khi mà các bạn mở này lên á, các bạn chuột phải vô, nó sẽ có cái preset mà bạn mới lưu. Mình lưu lại là sidechain ghost kick. Ok, thì các bạn bỏ vô đây, rồi các bạn bỏ vô cái mixer. Cái này nó nằm bên đây là do mình dock to left á, cho nó khi mà các bạn mà kéo mấy cái mixer nó không mất đi, nó không có lạc mất. Bạn bỏ vô đây, rồi các bạn unlink cái này là tắt tắt cái master, cái dây cái master đi, để nó không có tiếng. Nếu các bạn để nó chỉ có tiếng giống gì nữa, các bạn không muốn tiếng nên các bạn tắt đi. Tắt xong thì các bạn nhấp vô mấy cái mà các bạn muốn sidechain thì mới nhấp vô nó giống gì, thì các bạn tắt đi. Thì mình bỏ vô cái guitar này, các bạn bỏ vô đúng không, rồi các bạn vẽ cái nốt mà muốn cái sidechain. Thì thường nốt là ngay cái tiếng kick á, fill 4 step nè. Rồi các bạn vô cái đó, vô cái piano roll. Khi các bạn mà fill á, nó sẽ giống gì nè. Khi các bạn chọn hết, các bạn điền nút alter, kéo nó 2 ô, kéo nó thành 2 ô nha, 1 2 nè. Cái step này các bạn nhớ để là 1/2 step nha. Nhưng mà các bạn để cái snap này là step á, thì nó sẽ 1 ô, rồi còn 1/2 là nó thành 2 ô. Các bạn bỏ vô sidechain đúng không, các bạn mở limiter lên. Thì mở limiter, cái này có sẵn của FL nè. Thì các bạn bấm video dần để copy cái setting nè. Cái setting này là mình xài của ông Snail House. Thì các bạn copy xong thì các bạn save reset này, lưu lại. Rồi các bạn khi mà các bạn mở cái full delimiter lên đó, chuột phải vô thì nó sẽ có cái preset đó. Khi các bạn chọn này, nó sẽ tự chọn cái dây của cái sidechain vô cho các bạn luôn. Ok, cái sidechain thì mấy cái này không quan trọng đâu, có 3 cái quan trọng thôi. Cái threshold, attack là release. Cái threshold á là bao nhiêu sidechain các bạn muốn. Thấy không? Các bạn để
nhưng mà càng nhiều thì nó càng bounce hơn, nhưng mà đôi khi các bạn không muốn nó bounce nhiều đâu. Nice. Guitar intro thì mình xài phần mềm gọi là Ample Guitar SC. Thì phần mềm này cái hãng Ample này làm guitar tiếng hay đó. Cái mình thích cái hãng này là nó có mấy cái scratch nè, giống này nè, nó làm cho giống cái tiếng guitar khi mà mình đàn guitar mình kéo tay, với lại một cái nốt D sharp nè, là cái này gọi là slide á, cái effect mà khi mà các bạn luyến á. Cái này mình dùng cái preset gọi là That Is The Time trong intro. Hợp âm là rê thang, độ thang, pha thang với lại C. Trong 4 hợp âm này thì chỉ có cái hợp âm là rê thang là thứ nha. Các bạn mà muốn biết cách mà tìm hợp âm của một bài nhạc thì các bạn xài cái trang web này gọi là codify.net. Các bạn vô search Lovesicker, các bạn enter thì các bạn chọn cái bài của Blackpink rồi các bạn coi nghe là nè, intro nè, D sharp, C sharp nè, F sharp, E nè. Cái này bạn nghe là lý do bản quyền là mình không có mở được. Các bạn nghe đi điệp khúc nè, cái này breakdown đồ đều thứ là các bạn nghe học từng đoạn. Ok, thì cái bài này thì chỉ có cái hợp âm D sharp là rê thang là thứ thôi, còn tất cả hợp âm còn lại là trưởng hết. Có effect là OTT này mình xài nhiều lắm, thì giảm mấy cái depth cho một chút thôi, xong mình tăng cái time lên, mấy cái này giữ nghiêng. Effect thứ hai là AC20, thì cái effect này mình cũng xài cũng nhiều lắm. Cái effect này nó hay lắm, tại nó có nhiều thứ trong một cái, nó gọn hơn. Thì nó có EQ nè, reverb nè, distort nè, đủ thứ nè. Cái tiếng guitar này thì mình cho nó distort, rồi mình cắt bass, cắt high, mình tăng tiếng một chút, giảm cái tone cho nó trầm nè, tăng là thanh thì mình giảm cho trầm. Cái width này là stereo thì mình cho nó muốn thành mono, cho nó dập vô hơn là tỏ ra. Thì nếu mà các bạn không có phần mềm này thì các bạn vẫn có thể làm giống gì bằng cách là xài cái EQ nè. EQ bình thường mở lên nó gì nè, các bạn cắt bass, cắt high, rồi sau các bạn thêm reverb vô. Mình có thêm một chút reverb tiếp nè. Thì cái reverb này thì khi mà xài các bạn nên cắt low nè, cắt cái low nè, rồi kéo cái này lên. Càng nhiều, càng cao thì càng nhiều reverb. Muốn nhiều reverb hơn nữa thì các bạn kéo này xuống, cái dry nè, là cái tiếng nó sẽ nhỏ đi nhưng mà cái reverb nhiều hơn. Cái này dam lại decay nè, hai cái này cũng quan trọng nè. Nhưng mà muốn nó vang, nó ngân nhiều thì kéo lên, còn không thì giữ nghiêng. Cái size thì để sao cũng được, nhỏ bự cũng được. Ba cái effect này là của cái intro. Cái đầu tiên là sidechain, thì như nãy mình nói thì cái intro á, cái tiếng guitar nó bounce theo cái beat hơn, thì mình kéo nó xuống hết cho nó sidechain nhiều hơn. Cái effect thứ hai của cái intro là cái RC nè, thì mình cho thêm nhiều reverb nè. Cái này magnetic thì sao cũng được. Cắt EQ rồi mình cắt thêm nè, cho cái tone nó thanh hơn. Xong fully balance. Fully balance là cái để mình tắt tiếng nó đi cho trước khi vào verse nè. Bình thường á, thì các bạn muốn tắt tiếng các bạn automation cái này đúng không? Nhưng mà các bạn đừng lên làm cái này. Nếu mà làm cái này á thì khi các bạn mà chỉnh cái tiếng này muốn giảm hay là tăng lên nó sẽ bị ảnh hưởng bởi cái automation. Nên các bạn đừng có làm cái đó. Các bạn nên cho nó xài cái fully balance nè. Sau các bạn tắt tiếng, tắt đi, xong các bạn xài automation mở lên. Ba cái automation này là mình automation dành cho cái intro thôi. Và một thì cái kick thì xài kick. Cái này thì mình kick nó ngăn dài quá thì mình cắt nó đi bớt nè. Sidechain để ở trên cái kick. Effect nè thì mình có xài Wave Shaper thì nó cho tiếng nó bự hơn. Cái Wave Shaper giống như là cái compressor vậy đó. Thì nói ngắn gọn này, compressor là làm cho cái tiếng nhỏ bự hơn. Khi mà các bạn chơi piano
Các bạn chơi nhẹ thì tiếng nó nhỏ, chơi mạnh thì tiếng nó bự, đúng không? Thì cái compressor nó làm cho cái tiếng nhỏ nó bự hơn, mà tiếng bự vẫn nghe cho đó. Này cái tiếng bự nè, và đây cái tiếng nhỏ nè, thì các bạn kéo nó tiếng nhỏ lên. Ok. EQ thì mình cắt 2 chút. Cái này làm cái automation thì mình cắt 2 đi. Tại cái kick của cái verse á, nó không có high đâu, nó không có mid luôn. Nó kiểu như cái effect mà kiểu như nó trầm hết cỡ luôn á. Vô cái track là mình đã tắt rồi, tắt cái automation của EQ á, tắt cái này nè, cho nó có lại cái high của nó. Guitar này cái này đánh melody không có chord nha, cũng theo chord nhưng mà đánh từng nốt melody thôi. Như nãy mình nói thì cái phần mềm này nó có mấy cái tiếng mà scratch á. Scratch là mình để nè, cái F7 nè, thì nó sẽ giống như tiếng guitar thật hơn. Cái đi sharp tool là cái tiếng luyến hồi nãy mình cũng có nói, thì các bạn để vô. Thì cái scratch thì mỗi khi mà vô một cái ô nhịp á, thì các bạn để trước cái đó cho nó kiểu như khi mà người ta chuyển hợp âm á, guitar người ta kéo cái tay thì nó nghe cái tiếng scratch. Cho các bạn melody thì đơn giản thôi, các bạn nhìn cũng được, mà các bạn pause video lại copy cũng được. Cái phần sau của verse là có cái tiếng snare fill nè, nó có 2 cái, là một cái là cái snare, hai là tom, là cái tiếng trống mà tiếng trầm, trống trầm. Cái snare thì mình xài AC tiếp nè, AC20 là reverb, cắt bay, cắt high, thanh, tăng gain lên chút. Cái tom thì không có effect 1 2 3 4 nè, nó có cái tiếng gọi là buzz. Cái tiếng này mình không biết giải thích sao, nhưng mà mình nghe nó vậy á. Mình nghe nó vậy nhưng mà mình ráng làm giống mà cũng không có giống lắm, nhưng mà cũng nghe cũng được. Thì cái này cái này trong cái pack gọi là KSHMR nè. Các bạn làm nhạc á, nên lên mạng tải mấy cái sample pack á. Ví dụ mình làm house thì tải house sample pack, thì các bạn tải mấy cái tên nổi tiếng như KSHMR xong giống vậy á, thì các bạn để dự trữ thôi. Nghe lại phần verse nè. Ok, phần 2 của verse 1. Kick nè, copy nè, cứ chọn xong để shift và kéo thôi, copy thôi. Guitar copy lại cái bass nè. Cái bass thì mình xài Amble Bass J, Amble tiếp nè, Amble hay. Mình xài cái preset gọi là Switch as you are nè, thêm OTT nè, sidechain là kéo xuống hết nè, cái này sidechain hơi bị nhiều á. Nhắc lại là các bạn mở Fruity Millimeter lên nè. Các bạn nhớ là các bạn nối cái sidechain vô nha. Sidechain nè, nối vô cái bass nè, nối vô nè, xong kéo nó xuống, tắt tiếng đi, rồi nhập vô đó limiter, chuột phải vô cái này sidechain snare house hồi nãy bạn lưu lại á, nè, lưu lại nè, vô xong mình chỉnh cái threshold xuống hết. Cái này attack release thì hai cái này thì các bạn chỉnh từ hướng 10 giờ đến 2 giờ. Cái bass này hợp âm là D sharp thứ nè, F sharp, B, C sharp nè, là re thăng thứ, pha thăng, C với lại đô thăng. Thì cái này đi bass giống vậy. Ok, thì hai này giống nhau, copy ra. Cái feel này giống y chang cái feel này, nhưng mà cái đoạn này nó không có cái tiếng buzz, không có tiếng hú. Cuối thì để một cái tiếng gọi là riser, thì mình không có cái tiếng riser giống nó, thì mình lấy cái tiếng này.
rồi xong mình copy nó ra, rồi xong mình make unique cho nó thành cái copy bản copy đó, xong mình nhấp vô, mình reverse nó thành gì nè, reverse nè. Nó thành cái riser. Strum thì mình xài Strum Acoustic 2, mình xài cái preset gọi là Horseman B, xài OTT một chút thôi, EQ, các bass, các 2, hợp âm nè, C, đô thăng, rong rê thăng thứ, pha thăng, xong lặp lại, nhưng mà cái hợp âm thứ ba là pha thăng 7 chứ không phải là rê thăng thứ. Cái này là mình chuyển cái strum style nè, tại vì không có một cái strum preset y chang cái bài gốc á, là mình sẽ chuyển qua chuyển lại. Thì cái đầu tiên cái C á, cái C là mình để 1, còn cái C sharp là để 1.2 là nó chậm lại. Thì cái này các bạn xài cái phần mềm này thì bạn sẽ hiểu, còn không xài thì chắc nói cũng không hiểu. Are you stupid or something? Build up nè, sidechain cho cái bass nè. Thì cái bass này á, nó có hai cái là bass với lại sub bass. Thì cái sub bass nó nghe vậy, còn cái bass nó nghe vậy. Mình xài silent. Cái tiếng này cũng mình nghĩ cũng không có khó tìm lắm đâu. Nếu các bạn muốn thì các bạn có thể dừng video lại là copy mấy cái setting nè. Bạn nhìn A đây, A nè, xong qua B nè. Ok, copy. Mà mình nghĩ cái tiếng này cũng không đặc biệt lắm không. Ok, em bỏ vô, mình thêm effect. Cái này không cần nè. White shaper. EQ mình cắt 2 nè, cắt sub nè. Cái lý do mình hay cắt sub là khi mà các bạn làm một bài nhạc mà các bạn muốn nó nghe mà không bị vỡ tiếng á, thì các bạn tránh những trường hợp mà hai cái tiếng nó cùng tần số, nên những thứ tiếng mà bạn không phải cái sub bass á, thì các bạn cắt sub đi để chừa cái tần số đó cho cái sub bass. Này có sidechain là một chút thôi nha, threshold một chút thôi. Còn cái sub bass nè, white shaper nè, sidechain một chút thôi. Hợp âm của cái phần build up này giống như cái strum nè, nó có 3 cái automation. Thì 3 cái automation là của cả hai cái bass là sub luôn. Thì mình làm biến làm cho từng cái này mình gộp hai cái gộp vô thành một cái mixer chung nè. Mình tắt cái master là mình gộp vô đây, sub tắt master gộp vào đây. Ok, mình mở cái EQ lên. Cái effect này là mình làm gì nè, mình sẽ cắt cái bass, cắt cái hai, xong mình sẽ automation cái một, cái này nè, với lại cái này. Các bạn di chuyển cái này, mình thấy cái này cái knob này nó di chuyển, các bạn biết là cái này không, các bạn automation nó, xong mình kéo này lên. Cái này thì mình kéo lên thôi chứ không automation nha. Khi mà xong rồi thì các bạn tắt cái này đi. Cái snare build up nè, cái snare này thì các bạn nghe cái bài gốc này, cái bài gốc này để ở trên đó cho dễ nhìn nè. Thì cái bài gốc thì nó đập sao thì mình đập theo gì thôi, cũng không có công thức gì đâu. Khi mà các bạn điền vào cái ô này nè, các bạn muốn điền cho đây mà nó không có thì các bạn vào cái snap nè, snap to grid nè. Các bạn đổi thành 1/2 thì nó sẽ có ở giữa, nhưng mà nó vẫn không có này thì các bạn đổi thành 1/3 thì nó sẽ có này. Hai cái này là cái automation của cái snare. Thì cái đầu tiên là pitch, có nghĩa là khi mà các bạn tới đây nó sẽ đi lên, cái pitch này lên. Rồi cái này là volume, là nó sẽ giảm cái độ lớn lại. Thêm mấy cái sweep nè cho nó nhiều noise hơn. Thì khi mà vô gần hết thì cho nó copy cái này qua, copy qua. Điệp khúc thì có drum. Thì cái drum này đơn giản thôi, thì các bạn fill 4 step, sidechain y như cũ, snare cứ mỗi nhịp thứ hai. Cái snare thì mình thêm một chút reverb thôi. Cái này là hi-hat nè,
hi-hat thì các bạn cho nó vô chính giữa nè, chính giữa của snare lại kick nè, nhưng mà mình thêm một cái nhỏ bên phải nữa, cái nhỏ này nè, rồi các bạn giảm âm lượng đi cho nó giống cái effect mà delay á, giống như là cái thứ hai nhỏ hơn á. Cái này thì mình dài quá, mình kết nó đi nè, cho nó cái stereo enhancer, cái bass drop. Đoạn điệp khúc thì hợp âm là rê thang thứ, đô thang, pha thang lại si. Cái sub thì mình xài cái của Ultrasonic. Thì các bạn muốn dần video lại để copy reset thì các bạn có thể dần này A nè, xong 3 bi, ok. Cái plug nè, cái này là cái melody của cái drop nè. Melody của cái điệp khúc. Thì cái này mình xài silent low, vandalism, tiếng gọi là get up. Nếu mà không có effect thì nó sẽ giống gì. Các bạn muốn copy nè, dần video lại copy nè, A, B, ok. Bạn nhớ kéo này lên cho nó có cái tiếng kiểu như luyến, cho nó stereo nè, cho nó tiếng, cho nó trái phải. EQ, cắt 2, reverb, limiter. Cái này là sidechain, thì cái này sidechain cũng không nhiều lắm. Mấy cái này thì bạn nghe để cái bài gốc trên đây nè, cái beat gốc là các bạn nghe, các bạn điền vô thôi. Thì cái này clap nè, nó vang quá thì mình cắt bớt đi. Cái này pitch mình tăng nó lên cho nó cao cao một chút, thêm chút reverb nè. EQ nè, mấy cái này cũng không quan trọng đó. Các bạn muốn nó có cái effect mà kiểu như tiếng thêm vô thì này EQ vang. Impact thì giống vậy. Nếu mà các bạn có tải một cái sample pack thì nó sẽ có nhiều thứ tiếng như kick, snare, hi-hat. Mấy cái tiếng này sẽ trong cái phần folder gọi là FX là sound effect. Cái phần sau của đoạn melody plug điệp khúc á, nó khác phần 1 là nó đi xuống một chút. Các bạn copy cái một đúng không? Rồi các bạn make unique. Rồi các bạn chọn nó xong đi control, xong nhấn nút mũi tên đi xuống, nó sẽ đi xuống một cái octave, một trường độ 8. Plug 2 mình có automation cái retro, mình cắt bass là cắt 2 đi. Mấy cái drive này thì nghe bài gốc thì cứ điền vô thôi, cứ thêm mắm thêm muối vô thôi, cũng không có gì đặc sắc đâu. Cái này crap, cái này có chỗ cái snare nhỏ. Cái đầu phần sau này cái drum nó cũng thay đổi một chút nữa, là cái bạn để ý là cái chỗ này nè, nó có snare, thay vì snare mỗi nhịp thứ 2 thì nó sẽ liên tục luôn, giống gì đó. 5 cái tăng. Nghe lại. Verse 2 là đoạn này là đoạn Lisa rap, thì nó có sub với lại guitar điện nghe trước. Cái drum, cái này thì trang cái đoạn điệp khúc được luôn, nhưng mà mình xài cái snare khác. Cái snare này mình xài mình clone nó ra này, nó ra một cái mới, rồi mình để cho mixer 4 nè. Mình này nó dài quá, mình cắt nó đi nè, xong mình tăng pitch lên một chút, rồi mình cho thêm một chút reverb vậy thôi. Hợp âm thì giống điệp khúc nè, tăng, nhưng mà cái này cái nhịp cái này nó tricky chút nha, là cái nhịp đầu nó mất nhưng mà nó vô cái nhịp thứ 2. Guitar thì mình xài ample guitar SC, preset là yellow. Này guitar điện. Effect thì mình cho nó cắt bass, cắt 2 cho nó trầm chút, rồi cho nó
trái phải một chút. Limiter là sidechain, cái này là tiếng mấy cái tiếng crush, cái này là tiếng đập guitar. Melody nè, tan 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 tan, melody nó đi theo hợp âm. Cái này ngừng ngay chỗ này thì cái này cũng không có công thức gì đâu, nghe bài gốc nè, nó ngừng ngay đây thì mình bắt chước thôi. Cái break 2 thì cái break 2 y chang cái break 1. Còn chorus 2 thì build up chorus 2 y chang nhau luôn. Break 3 thì mình có đàn cái guitar, ample guitar SC. Thì hợp âm là C, gông đô thăng, strum thì mình dùng cái strum acoustic line nè, nhưng mà mình có hai cái automation, cắt bass với lại mình cắt hai, mình cho cái tiếng nó thanh hơn, distort một chút. Cái automation có lại là cái pen nè, cái này trái phải thì mình cho nó qua bên phải nè. Điệp khúc cuối thì nó cũng giống mấy cái điệp khúc khác, có khác một chút là mình có xài chord stack, là mình stack thêm cho nó cao trào hơn. Thì cái này mình xài silent. Muốn copy thì mình dần video copy A B. Ok, mình cắt sub nè, ODT một chút thôi, sidechain cũng không nhiều lắm. Hợp âm cũng khác nha, C nè, rê thang thứ với lại A thang, sub cũng y chang bắt chước bass. Guitar này mình xài cái semi hollow line nè, cái effect lo-fi nè. Các bạn không có cái này thì các bạn có thể xài EQ, radio effect, nó sẽ ra cái này, nó sẽ cắt bass, cắt hai cho bạn. Cái automation thì hợp âm của cái này là hợp âm đó là A thăng trưởng nha, cái này là A thăng trưởng nha. Tại cái nốt D này nó không có trong cái tông của bài này nè. Xong C, xong rê thăng thứ, kết thúc bài. Master, ok. Thì master thì mình cắt EQ, cái này thì mình mở EQ là mình chọn cái preset 30 18 này, 20 18 cũng được. Thì cái này mình hồi xưa mình có đọc ở đâu là khi mà mình nghe mấy cái như speaker hay là mấy cái festival thì mình nên cắt đi để nó không có vỡ tiếng, thì các bạn muốn được không cũng được. OTT này thì cái này master nên mình xài cẩn thận, thì mình xài một chút thôi, 4% thôi. Cái này TP Barisay nè, thì cái này là compressor, thì mình xài cái preset gọi là Cloud Master nè, Ozone 9. Thì cái lý do mình tắt là khi mình làm nhạc mà mình xài nó sẽ lắc lắm. Mở lên thì cái này mình xài hai cái là maximizer, thì cái số trừ 0.3 này mình cũng không biết ở đâu ra, nhưng mà mình cứ xài vậy thôi. Thì để 0.3.3 cái này mình để cái cuối cùng, xong mình chọn cái modern. Cái còn lại là mình xài cái imager. Cái lý do mình xài cái này là để mình mono mấy cái tần số ở dưới, sub mình stereo mấy cái tần số trên cao. Mình nghe người ta nói là cái công thức là mono sub với lại stereo 2, thì mình bắt chước thôi. Hai cái này thì mình để cho mình coi tần số nó sao thôi, trong khi làm nhạc thôi, cũng không có effect đâu. Thì cái này cái level nè, trong cái series trước mình cũng có xài là để mình dùng mình coi cái LUFS nè, cái độ loudness của nó, của bài nhạc á. Tonal balance thì cái này nó cho mình biết cái tần số là low bao nhiêu, high bao nhiêu, mid bao nhiêu. Thì
Cái bài này thì mình không có xài cái này, nhưng mà khi làm nhạc mình hay xài cái này lắm. Ví dụ như mình mở cái điệp khúc đi. Các bạn để ý là cái lơn này, hai cái này đâu, cái này á, dùng nó khi mà các bạn mở một project mới ra, sau các bạn tải một bài nhạc mà các bạn thích, ví dụ như DJ yêu thích của bạn ấy, bạn bỏ vô, xong các bạn mở cái này lên, rồi các bạn chạy cái bài nhạc coi thử cái tần số nó, cái low bao nhiêu, cái high bao nhiêu, beat bao nhiêu, thì các bạn chụp hình cái màn hình lại rồi xong lưu tấm hình lại, xong mở tấm hình lên rồi làm nhạc. Các bạn coi thử cái bài nhạc của bạn á, cái tần số bao nhiêu. Nếu mà thiếu low thì các bạn tăng bass lên, sub bass lên, thiếu high thì các bạn tăng mấy cái tiếng high lên như hi-hat đồ, vocal đồ á. Cái đó là lý do mình một lý do mình xài cái Ozone chính. Khi mà các bạn thiếu low thì các bạn tăng low lên, mid cao quá thì các bạn giảm mid lại, như vậy thôi. Nhưng mà cái bài này mình không xài nên mình tắt nó đi. Xong một cái mini series. Bài này cũng mình làm cũng mất khoảng 10 tiếng. 10 tiếng mà không phải là trong một ngày đâu. Tại làm nhạc trong một ngày dễ bị tai nó dễ bị mù á. Tai nó dễ bị mù á. Stop it. Get some help. Ok. Mời các bạn theo dõi tập. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true!